Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Kết thúc tập trước, sau khi Đàm Vân chứng minh thành công đáp án thanh long dây leo của mình là chính xác, liền khiến cho Chư Cát Vũ xanh mặt không nói được lời nào. Còn bên phía Hoàng Phủ Thánh Tông thì Đàm Đài Huyền Trọng cười không ngớt, vì Đàm Vân không chỉ lấy về 200 điểm quý giá, mà còn khấu trừ 440 điểm của Thần Hồn Tiên Cung chuyển sang cho Hoàng Phủ Thánh Tông. Mà thấy tình hình có vẻ bất lợi cho đội ta, nên Như Yên Vô Cực liền tiến lên bắt đầu ra đề luôn. Vì lần này hắn đã xác định được ở trên phương diện nhận biết linh dược, thì Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh nhất định không phải là đối thủ của Đàm Vân. Thế nên hắn quyết định lần này xuất ra toàn bộ là linh dược hiếm thấy, với ý đồ để cả ba người đều không trả lời được. Nhưng mà trái lại với suy nghĩ của hắn, khi 20 đề khảo hạch đã qua, thì Đàm Vân đều trả lời đúng tất cả, còn Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh thì không trả lời được câu nào. Khi Như Yên Vô Cực ra đề xong xuôi, thì Đàm Đài Huyền Trọng liền tiến lên ra đề. Và kết quả cuối cùng cũng không ngoài dự liệu, khi toàn bộ 10 đề khảo hạch Đàm Vân đều trả lời đúng hết. Sau khi Đàm Vân trả lời xong hết 10 đề mục, thì Đàm Đài Huyền Trọng cười lớn nói: hiện tại bổn tông chủ tuyên bố kết quả ván thứ 2 của đan thuật thi đấu. Đỗ Lăng trả lời đúng 5 đề, thì Vĩnh Hằng Tiên Tông được 50 điểm, cộng thêm với 930 điểm ban đầu, tổng cộng Vĩnh Hằng Tiên Tông được 980 điểm. Ân Thủy Linh trả lời đúng 5 đề, nên Thần Hồn Tiên Cung được 50 điểm, cộng với 960 điểm ban đầu, thì tổng cộng là 1010 điểm. Nhưng vì chưa các cung chủ đánh cược thất bại, nên khấu trừ 440 điểm cho Hoàng Phủ Thánh Tông, vì thế tổng số cuối cùng, Thần Hồn Tiên Cung được 570 điểm. Đàm Vân trả lời đúng 50 đề, nên Hoàng Phủ Thánh Tông được 500 điểm, cộng với số điểm ban đầu, cùng 440 điểm của Thần Hồn Tiên Cung chuyển sang, nên tổng lại Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 1190 điểm, vì thế tạm thời xếp hạng thứ nhất. Nhìn thấy vẻ mặt vui mừng của Đàm Đài Huyền Trọng, thì Như Yên Vô Cực liền đứng lên tuyên bố tiến hành luôn ván thi đấu thứ 3. Nội dung thi của ván này là mỗi tông môn cử ra một đệ tử, tiến hành nhắm mắt ngửi mùi đoán đan dược, nếu như trả lời đúng thì được 10 điểm, còn trả lời sai thì trừ 50 điểm. Sau khi nói xong nội quy thi đấu, thì bên phía Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung vẫn cử ra Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh, còn Hoàng Phủ Thánh Tông lần này để Tống Hồng lên ứng chiến. Mà ở trong ván thứ 3 này, Chư Cát Vũ là người đầu tiên ra đề. Vừa lên đến nơi, nàng ta liền vung tay lên một cái, theo đó là 3 viên đan dược đã trôi nổi trước mũi ba người. Rồi ngay sau đó, Ân Thủy Linh lên tiếng nói, là cực phẩm linh đan huyết nguyên đan. Ân Thủy Linh vừa dứt lời, thì Chư Cát Vũ nói, chính xác, Thần Hồn Tiên Cung được 10 điểm. Dứt lời, cánh tay nàng lại vung lên, theo đó 3 viên đan dược màu tím đỏ đã xuất hiện trước mũi ba người. Lần này vẫn là Ân Thủy Linh trả lời trước, đáp án của nàng là cực phẩm linh đan quy nguyên đan. Thấy đệ tử của mình liên tiếp trả lời đúng 2 đề, Chư Cát Vũ tươi cười nói, đáp án chính xác, Thần Hồn Tiên Cung được thêm 10 điểm nữa. Về phía Tống Hồng, áp lực hiện tại của hắn là rất cao, vì trong khi hắn còn đang phân biệt đan dược thì Ân Thủy Linh đã đưa ra đáp án rồi, làm cho mồ hôi trên trán hắn chảy ra như mưa vậy. Mà thấy được bộ dáng đó của Tống Hồng, Đàm Đài Huyền Trọng thở dài nói, Tống Hồng, không nên tạo áp lực cho mình, vì gần vạn năm qua ở trong ván thứ 3 này tông môn ta đều thất bại, vì vậy chỉ cần người cố gắng hết sức là được. Ngay khi Đàm Đài Huyền Trọng vừa nói xong, thì Đàm Vân liền hướng Chư Cát Vũ yêu cầu tạm thời dừng thi đấu lại chút. Rồi hắn liền hướng Đàm Đài Huyền Trọng và Thẩm Tố Băng không người nói, đệ tử muốn thay Tống sư huynh ứng chiến, khẩn cầu tông chủ và thủ tịch đồng ý. Nghe Đàm Vân nói vậy, Đàm Đài Huyền Trọng liền hỏi, Đàm Vân, hôm trước ngươi có nói với ta là ngươi không có hứng thú luyện đan, với lại từ khi ngươi vào nội môn đến giờ cũng chưa từng tiếp xúc qua với đan thuật thì phải. Nghe tông chủ nói vậy, Đàm Vân liền không người nói, hồi bẩm tông chủ, quả thực đệ tử có nói qua là không có hứng thú với luyện đan, nhưng mà đệ tử cũng không có nói là mình không hiểu đan thuật, với lại đệ tử hoàn toàn biết luyện đan. Mà nghe thấy Đàm Vân nói vậy, làm Thẩm Tố Băng cũng kinh ngạc đến mức đứng bật dậy nói, cái gì, ngươi cũng biết luyện đan sao? Thấy thế, Đàm Vân liền hướng Thẩm Tố Băng nói, hồi bẩm thủ tịch, đệ tử đối với đan thuật cũng biết một ít. Nghe Đàm Vân nói vậy, Thẩm Tố Băng liền hỏi năng lực luyện đan của Đàm Vân đã đạt đến trình độ nào rồi. Nghe thế, Đàm Vân cuồng vọng nói, vấn đề này đệ tử cũng không rõ ràng, nhưng mà dùng để đối phó với Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung thì vẫn dư xài. Nghe Đàm Vân nói vậy, Thẩm Tố Băng liền nhớ đến lời nói trước đó mà sư phụ đã nói, lúc này nàng phán đoán người mà sư phụ muốn ám chỉ chính là Đàm Vân, vì thế mà nàng liền hớn hở nói, nếu ngươi đã tự tin như vậy thì bản thủ tịch sẽ chờ đợi biểu hiện của ngươi, đến khi đó đừng để cho tông chủ thất vọng.
Thẩm Tố Băng nói xong, thì Đàm Vân cũng không có nói gì thêm, mà liền hướng phía đài thi đấu đi đến. Đàm Vân vừa lên, Chư Cát Vũ liền nói, hiện tại đổi người đã xong, đan thuật thi đấu tiếp tục bắt đầu. Dứt lời, 3 viên đan dược lại xuất hiện trước mũi 3 người. Mà ngay khi đan dược vừa xuất ra, thì Đàm Vân liền nói, cực phẩm linh đan phệ hồn độc đan. Biết Đàm Vân đã trả lời đúng, nên sắc mặt Chư Cát Vũ liền trở nên khó coi nói. Đàm Vân trả lời chính xác, Hoàng Phủ Thánh Tông được 10 điểm. Rồi ngay sau đó, Chư Cát Vũ liền thu lại 3 viên phệ hồn độc đan, theo đó là 3 viên đan dược khác đã xuất hiện trước mũi 3 người. Mà cũng như lần trước, khi đan dược vừa mới xuất hiện, thì Đàm Vân liền nói, cực phẩm linh đan chú Ro đan. Lần này Đàm Vân lại trả lời chính xác, làm cho Chư Cát Vũ sắc mặt tái xanh nói. Đàm Vân trả lời chính xác, Hoàng Phủ Thánh Tông lại được thêm 10 điểm. Mà sau 2 lần liên tiếp, Đàm Vân đều lấy tốc độ sét đánh đọc ra tên đan dược, làm cho Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh thân thể có chút run lên. Lúc này nếu như tỉ mỉ quan sát thì đã thấy trên trán hai người đã bắt đầu xuất hiện mồ hôi lạnh. Rồi cứ như thế về sau, 28 đạo đề mục khảo hạch của Chư Cát Vũ liền bị một mình Đàm Vân trả lời hết. Sau khi ra hết số lượng khảo hạch, Chư Cát Vũ sắc mặt tái xanh tiến về chỗ ngồi. Theo đó, Như Yên Vô Cực cũng liền tiến lên vị trí 3 người để bắt đầu tiến hành khảo hạch. Mà kết quả của lần này thì cũng không khác gì lần trước, Đàm Vân vẫn một mình trả lời hết 20 đề mục mà Như Yên Vô Cực đưa ra. Mà thấy thành tích này của Đàm Vân, Đàm Đài Huyền Trọng cười lớn nói, thật không hổ danh là đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông ta. Dứt lời, hắn liền tiến đến trước 3 người để tiến hành khảo hạch cuối cùng. Mà kết quả lần này thì không cần đoán cũng biết, Đàm Vân chắc chắn lại một mình trả lời hết rồi. Sau khi kết thúc ra đề, Đàm Đài Huyền Trọng đảo mắt nhìn tất cả đám đệ tử, rồi sau đó liền cao giọng nói, ván thứ 3 đan thuật thi đấu kết thúc, Đàm Vân trả lời đúng 58 câu, đạt được 580 điểm, cộng với số điểm trước đó là 1.190 điểm, thì hiện tại tổng được 1.770 điểm, tạm thời xếp hạng thứ nhất. Đỗ Lăng, do không trả lời được câu nào, nên Vĩnh Hằng Tiên Tông vẫn là 980 điểm như cũ, xếp hạng thứ hai. Ân Thủy Linh trả lời chính xác 2 câu, nên Thần Hồn Tiên Cung được 20 điểm, cộng với 570 điểm trước đó, tổng cuối cùng đạt được 590 điểm, xếp thứ nhất từ dưới lên. Ngay khi Đàm Đài Huyền Trọng vừa tuyên bố xong kết quả, thì Như Yên Vô Cực liền nói bắt đầu trận thứ 2 luôn. Mà ở trận thứ 2 này được chia làm 2 ván. Trong ván thứ nhất, mỗi tông môn cử ra 50 tên đệ tử, sau đó quan sát đan dược, rồi ghi lại tên, dược hiệu, cùng linh dược cần thiết để luyện đan lên ngọc giản. Mà theo quy tắc thi đấu của ván này, nếu như người nào trả lời đúng sẽ được cộng 20 điểm, còn trả lời sai thì sẽ bị trừ đi 20 điểm. Sau khi nói xong thể lệ cuộc thi, rất nhanh 150 tên đệ tử đã được tập hợp đầy đủ. Về phía Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Thiên Cung, thì Đỗ Lăng và Ân Thủy Linh đều có mặt trong số 50 tên đệ tử. Còn về phía Hoàng Phủ Thánh Tông, thì Đàm Vân được một tên đệ tử khác nhường vị trí cho để lên thi đấu. Ngay khi đám đệ tử lên thi đấu đã chuẩn bị xong xuôi, thì Đàm Đài Huyền Trọng phụ trách phân phát đan dược cho Vĩnh Hằng Tiên Tông. Chư Cát Vũ thì phân phát đan dược cho Hoàng Phủ Thánh Tông. Còn Như Yên Vô Cực thì phân phát đan dược cho Thần Hồn Tiên Cung. Vì thế nên không lâu sau đó, trong tay 150 tên đệ tử đã có thêm một viên đan dược. Vừa nhìn qua viên đan dược, Đàm Vân liền viết luôn đáp án lên ngọc giản. Cực phẩm linh đan địa hồn đan, dùng để chữa trị tam hồn thất phách bị thương. Đan dược này dùng đan quế linh hoa, dương huyền thảo, huyết sơn băng liên, âm huyền thảo, tử hương huyền lan, diễn linh chi, diễn hồn linh thảo luyện chế mà thành. Vừa trả lời xong, Đàm Vân liền đảo mắt nhìn qua đám đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông, thì thấy ngoài La Phiền và Tống Hồng ra, thì 47 tên đệ tử khác sắc mặt rất nghiêm túc, mà mồ hôi thì rơi ra như mưa. Sau khi thời gian trả lời đã hết, thì tất cả ngọc giản đều được thu lên để kiểm tra kết quả. Sau một hồi kiểm tra, Đàm Đài Huyền Trọng là người đầu tiên lên công bố. Hắn nói, Vĩnh Hằng Tiên Tông có 44 người trả lời chính xác, nên được 880 điểm. 6 người trả lời sai, bị trừ đi 120 điểm, nên điểm số cuối cùng của trận thứ 2 này là 760 điểm. Cộng thêm với 980 điểm trước đó, nên tổng điểm là 1.740 điểm. Mà Đàm Đài Huyền Trọng vừa nói xong thì Chư Cát Vũ tiến lên nói, Hoàng Phủ Thánh Tông chỉ có Đàm Vân, La Phiền, Tống Hồng trả lời đúng, nên được 60 điểm. Còn lại 47 người trả lời sai, nên bị trừ đi 940 điểm. Mà trước đó Hoàng Phủ Thánh Tông được 1.770 điểm, cộng thêm 60 điểm là 1.830 điểm, rồi lại trừ đi 940 điểm, thì tổng cuối Hoàng Phủ Thánh Tông đạt được 890 điểm.
Chư Cát Vũ vừa tuyên bố kết quả xong, thì Nhữ Yên Vô Cực cũng tiến lên tuyên bố kết quả. Thần hồn tiên cung có 47 người trả lời chính xác, nên được 940 điểm. Trong đó có 3 người trả lời sai, nên bị trừ 60 điểm. Mà trước đó thần hồn tiên cung có 570 điểm, tăng thêm 940 điểm là 1.510 điểm, trừ đi 60 điểm thì tổng số điểm đạt được cuối cùng là 1.450 điểm. Thế trong ván thi đấu này, Hoàng Phủ Thánh Tông chỉ có 3 người trả lời đúng, nên Chư Cát Vũ liền hướng Đàm Đài Huyền Trọng châm chọc mấy câu. Ngay khi Đàm Đài Huyền Trọng đang cay cú định bật lại, thì Nhữ Yên Vô Cực lại tuyên bố ván thi đấu thứ 2 bắt đầu, làm cho Đàm Đài Huyền Trọng đành phải nuốt xuống cơn tức này. Nội dung của tập này đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.